Nhà anh vẫn chưa xuống à? Đúng rồi. Tránh ra. La. Đứng đờ ra đó làm gì? Nhìn xem tôi ngã thế này này. Không mau đỡ tôi dậy. Không không. Bà tự đứng dậy đi, sợ tôi ăn vạ hả? Đáng lẽ mắng vài câu là xong. Giờ phải đền tiền thôi. À, tôi. Hắc bà là, vừa hay. Tôi quách anh. Lại gần đây tí. Tôi. Chạy mau, chạy đi. Ai chà, đừng lại, dậy đi, đừng lại đây. Hai đứa lẻ loi này, lại đây. Không phải, đừng đánh, tôi không phải. Làm vắn nhanh đi, phải anh không? Không phải tôi, ai vậy? Nào tôi không. À, hay, tôi là ta. À, anh mau. Hừng. Đúng là xui xẻo. Ha, mẹ ơi con đang đeo ba lô mà. Ta. Anh ơi, anh không thấy đường à? Để tôi giúp anh. Cảm ơn nhé, khỏi cần đâu. Này anh, cái vòng của tôi dính vào tay anh rồi. Vòng gì cơ? Chính là cái vòng trên tay anh đó, nó là của tôi. Cái này của tôi mà. Không phải, đây là vòng của tôi, anh ấy không cẩn thận. Này, trên tay tôi thì là của tôi, sao lại của cô được? Anh thật là, này, định làm gì thế? Tôi gọi người đấy, cướp, có người cướp. Đừng hét. Còn cô nữa, nó là của tôi. Ê, chờ lâu thế này. Để anh chiếm hời sao được. Trần Tường 6 giờ rưỡi.